thập phương thường trụ tam bảo, nam mô thập phương thường trụ tam bảo, nam mô bổn sơ thích ca mâu ni phật, nam mô chuyển luân thắng cư như lai, nam mô ma ha tỳ lô giá na như lai, nam mô đại nguyện địa tạng đà bồ tát, nam mô thập phương tất cả chư phật, nam mô đại bi quán tham đại bồ tát, nam mô đại bi chỉ bồ tát, nam mô tất cả các thầy bồ tát trong mô người hư không pháp giới. Dạ con tên là Nguyễn Thị Ánh Nguyệt, pháp danh Diệu Ánh. Trong tháng 7 của năm bảo hiểm này, con có xin phát nguyện cái một bộ kinh Địa Tạng Bồ Tát bổn nguyện. Con xin được để xin được chung lên cũng như đất bổ tôn Địa Tạng Đại Bồ Tát ạ. Dạ hôm nay con đã viết xong kinh, con xin được chung lên cũng như ngài đất bổ tôn Địa Tạng Đại Bồ Tát. Con xin được nhớ ơn biết ơn công đức của ngài đã từ bi phát về chúng sanh mà phát ra lời thề nguyện sâu rộng để cứu độ tất cả chúng sanh, đã vì nhiều cực khổ để cứu độ tất cả chúng con, chúng sanh căn cường mà không thì tu tập, nhưng ngài vẫn luôn luôn yêu thương rất nhiều cứu độ chúng con. Chúng con xin biết ơn nhớ ơn ngài. Nam mô đại nguyện Địa Tạng Đại Bồ Tát, nam mô đại nguyện Địa Tạng Đại Bồ Tát, nam mô đại nguyện Địa Tạng Đại Bồ Tát. Dạ sau khi cúng dường ngài, con xin được đem công đức kết tinh của con trong tháng 7 này hồi hướng cho ba mẹ hiền tiền, ba mẹ quá vãng, con cùng các đức thầy của anh chị em trong nhóm đạo tràng và tất cả ba mẹ, nguyện cho tất cả ba mẹ đều được nghiệp chướng tiêu trừ, phước đức tăng trưởng, tâm đại bi được hình thành và phát và biết sám hối, sửa đổi lỗi lầm, biết làm lành, tránh ác, được kết duyên sâu với đức bổn tôn Địa Tạng Đại Bồ Tát và được ngài cứu độ, giúp độ về cảnh giới an lành, biết tu tập sửa đổi và thành tựu được thiện quả. Và con kính xin tam bảo chư Phật Bồ Tát, đức bổn tôn Địa Tạng Đại Bồ Tát chứng minh cho lời hồi hướng và trong và ước nguyện của con ạ. Nam mô thập phương thường trụ tam bảo, nam mô bổn tôn Địa Tạng Đại Bồ Tát Ma Ha Tát, nam mô bổn tôn Địa Tạng Đại Bồ Tát Ma Ha Tát, nam mô bổn tôn Địa Tạng Đại Bồ Tát Ma Ha Tát. Con xin lãnh đạo bổn tôn, con xin lãnh đạo bổn tôn ạ. Nam mô bổn tôn Địa Tạng Đại Bồ Tát Ma Ha Tát, nam mô bổn tôn Địa Tạng Đại Bồ Tát Ma Ha Tát, nam mô bổn tôn Địa Tạng Đại Bồ Tát Ma Ha Tát. No.